Phong hát tặng các câu lạc bộ ở xã nhà và các lãnh đạo ở xã bài hát Tiếng Cồng Vẫn Về Mường Ta. Về dân làng quê ta cùng nhau về dân làng quê mơ. Ôi bạn ơi, ta về đây cùng vui mua, anh nói cùng em bao lời thương. Mãi về xa nhớ đường cổng chiêng cũng rủ vào tìm em dẫn đường. Cũng tưởng qua thì em đắm buồn, rồi con vui say đắm tình ai. Bông hồng, bông hồng, bông bông tỉnh các bác lãnh đạo trong thuộc xã Nam Phong và xin gửi lời chào đến tất cả các anh chị em công nhân trong câu lạc bộ thì cùng bên chung vui để nghe mừng sinh nhật của câu lạc bộ xã Nam Phong ngày hôm nay. Tôi rất là cảm ơn vì thời gian chẳng có nhiều để tâm tư của tôi muốn nói nhưng mà chẳng không nói đến là thì cùng bên chung vui tôi xin là góp vui một bài đa đuối thực ra thầy có cuốn chuyên nên là tớ ngày xưa là của mẹ lại ép con tên lấy chôn ạ. Vâng, tôi xin phép và nghỉ để chơi. đời